Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào khi đọc lá thư của con trai gửi cho cô. Trong làng giải trí Hoa ngữ, cái tên Triệu Lệ Dĩnh luôn gắn liền với hình ảnh một nữ diễn viên tài năng, kiên cường và đầy nghị lực. Từ một cô gái quê bước vào giới nghệ thuật với đôi bàn tay trắng, đến nay cô đã trở thành một trong những ngôi sao hàng đầu, sở hữu hàng triệu người hâm mộ. Nhưng đằng sau ánh hào quang, đằng sau những bộ phim thành công và thảm đỏ rực rỡ, Triệu Lệ Dĩnh vẫn chỉ là một người phụ nữ bình thường, một người mẹ mang trong lòng bao nỗi nhớ thương, đặc biệt là từ sau cuộc ly hôn với Phùng Thiệu Phong. Trong một dịp đặc biệt, truyền thông tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh đã rơi nước mắt khi đọc một bức thư tay do chính con trai gửi cho mình. Bức thư ấy, ngắn gọn thôi, nhưng chứa đựng tình cảm non nớt, hồn nhiên mà sâu sắc của một đứa trẻ dành cho mẹ. Và cũng chính từ khoảnh khắc này, khán giả mới có dịp nhìn rõ hơn về thế giới nội tâm của một Triệu Lệ Dĩnh ít khi bộc lộ cảm xúc, một trái tim vẫn luôn thổn thức vì con. Người ta kể rằng hôm ấy, khi trở về căn hộ riêng sau một ngày dài quay phim ở Hoành Điếm, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ thấy một phong bì nhỏ đặt trên bàn. Nét chữ trẻ con còn chưa ngay ngắn, có đôi chỗ nguệch ngoạc, nhưng từng chữ như khắc vào tim cô. Mẹ ơi, con nhớ mẹ, con ước gì mỗi ngày đều được ăn cơm cùng mẹ, con sẽ ngoan để mẹ không phải lo lắng, con yêu mẹ. Chỉ mấy dòng thôi, không hoa mỹ, không cầu kỳ, nhưng với Triệu Lệ Dĩnh, đó là cả một trời tình cảm. Cô lặng lẽ đọc đi đọc lại nhiều lần, nước mắt rơi trên trang giấy. Đứa trẻ ấy chưa đủ lớn để hiểu hết những phức tạp trong quan hệ của cha mẹ, nhưng lại đủ nhạy cảm để nhận ra mẹ hay vắng nhà, đủ thương mẹ để muốn mẹ bớt vất vả, bớt cô đơn. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng là người sống nội tâm, ít chia sẻ chuyện riêng tư. Sau ly hôn, cô càng khép kín hơn, tập trung cho công việc để khỏa lấp khoảng trống trong lòng. Nhưng sự thật là, dù có bận rộn đến đâu, trái tim người mẹ vẫn luôn hướng về con trai. Mỗi vai diễn, mỗi chuyến đi, mỗi buổi ghi hình kéo dài đến đêm khuya, tất cả đều khiến cô day dứt, bởi có những khoảnh khắc con cần mẹ mà mẹ không ở bên. Bức thư của con trai như một lời nhắc nhở, cũng như một vết dao khẽ cưa vào nỗi nhớ, khiến cô không thể kìm được xúc động. Không thể phủ nhận rằng sau ly hôn, Phùng Thiệu Phong vẫn giữ vai trò quan trọng trong đời sống của con. Dù không còn là chồng của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng anh là cha của đứa trẻ. Chính Phùng Thiệu Phong là người đã giúp con viết bức thư này, để con có thể bày tỏ tình cảm với mẹ một cách trọn vẹn. Điều này càng làm khán giả cảm động, bởi giữa những rạn nứt, bất đồng của người lớn, họ vẫn đặt hạnh phúc của con trai lên hàng đầu. Phùng Thiệu Phong có thể không còn sát cánh bên Triệu Lệ Dĩnh như trước, nhưng anh vẫn biết rằng, người phụ nữ kia mãi mãi là mẹ của con anh, người duy nhất có thể mang đến cho đứa trẻ tình yêu thương vô điều kiện. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi nhà báo khéo léo hỏi về bức thư, Triệu Lệ Dĩnh chỉ im lặng rất lâu rồi khẽ nói, làm mẹ, tôi chỉ mong có thể ở bên con nhiều hơn. Nhưng công việc cuốn đi, đôi khi bản thân cũng bất lực. Con trai luôn là niềm an ủi lớn nhất của tôi. Nói đến đây, cô dừng lại, mắt đỏ hoe. Người hâm mộ theo dõi đoạn video đã bày tỏ sự đồng cảm sâu sắc. Có người bình luận, cô ấy là minh chứng cho việc dù có thành công đến đâu, phụ nữ cũng chỉ mong có một mái ấm trọn vẹn, nơi có con thơ kề bên. Ngay khi câu chuyện lan truyền, truyền thông và cộng đồng mạng đã bùng nổ những cuộc thảo luận. Người thì khen ngợi sự chân thành của đứa trẻ, người thì thương cảm cho Triệu Lệ Dĩnh, cũng có người không quên nhắc đến Phùng Thiệu Phong, người cha lặng lẽ đứng phía sau. Chỉ mong chị hạnh phúc, không cần phải mạnh mẽ mãi, con chính là món quà lớn nhất, là chỗ dựa tinh thần mà không ai có thể thay thế. Nhìn thấy Lệ Dĩnh khóc, lòng tôi cũng nhói đau. Ly hôn không chỉ là dấu chấm hết cho một cuộc hôn nhân, mà còn là khởi đầu của những thách thức mới. Với Triệu Lệ Dĩnh, khoảng trống lớn nhất sau cuộc chia tay chính là việc con trai không được sống trọn vẹn trong một mái ấm đầy đủ cha mẹ. Cô từng nhiều lần tự trách mình, nếu không bận rộn đến thế, nếu biết cân bằng sớm hơn, liệu gia đình có vỡ tan không? Nhưng cuộc đời không có chữ nếu. Giờ đây, mọi thứ cô có thể làm là dồn trọn yêu thương vào từng khoảnh khắc ngắn ngủi bên con. Tuy vậy, bức thư của con trai cũng là một nguồn động viên. Nó cho thấy đứa trẻ ấy yêu mẹ, hiểu mẹ và luôn dõi theo mẹ. Đó là niềm tin để Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục mạnh mẽ, tiếp tục bước đi trên con đường nghệ thuật khắc nghiệt. Một người bạn thân của cô từng chia sẻ, mỗi khi nhắc đến con, mắt Dĩnh sáng lên. Đó là lý do khiến cô ấy không bao giờ cho phép mình gục ngã. Không ít người đặt câu hỏi, liệu bức thư và sự xúc động của Triệu Lệ Dĩnh có thể là cầu nối để cô và Phùng Thiệu Phong xích lại gần nhau? Dù hiện tại, cả hai đều kín tiếng về chuyện đời tư, nhưng rõ ràng con trai chính là sợi dây liên kết vĩnh viễn. Có thể họ không tái hôn, có thể mỗi người sẽ đi một con đường riêng, nhưng trong những dịp đặc biệt, họ vẫn sẽ cùng nhau xuất hiện vì con. Và đôi khi, chỉ cần một cái nhìn, một nụ cười thoáng qua, khán giả cũng đủ cảm nhận được rằng tình cảm chưa bao giờ biến mất hoàn toàn. Trong thế giới đầy biến động này, tình mẫu tử vẫn là thứ tình cảm vĩnh hằng, không gì có thể thay thế. Và chính khoảnh khắc ấy, giọt nước mắt rơi trên bức thư trẻ con đã làm hàng triệu người rưng rưng.
đồng cảm và thêm yêu mến Triệu Lệ Dĩnh hơn bao giờ hết. Trong thế giới giải trí vốn đầy ánh đèn lấp lánh, đôi khi những câu chuyện nhỏ bé, riêng tư lại có sức lay động mạnh mẽ hơn bất kỳ bộ phim nào. Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ kiên cường, xinh đẹp và tài năng, từng đi qua không ít bão giông trong cả sự nghiệp lẫn cuộc đời riêng. Nhưng có một khoảnh khắc khiến cả những người hâm mộ lâu năm của cô phải rơi nước mắt, đó chính là khi cô nghẹn ngào đọc lá thư do chính con trai nhỏ viết tặng. Câu chuyện bắt đầu từ một ngày bình thường khi Triệu Lệ Dĩnh sau lịch trình làm việc dày đặc trở về căn hộ riêng. Trong sự tĩnh lặng của buổi tối, quản gia đã đặt một phong thư màu xanh nhạt trên bàn. Trên bìa thư, nét chữ ngây ngô của một đứa trẻ khiến trái tim người mẹ bất giác run rẩy. Đó là bức thư con trai cô bé Tưởng viết cho mẹ. Triệu Lệ Dĩnh mở phong thư, đôi tay khẽ run, không phải vì cô không quen cầm kịch bản hay giấy tờ, mà bởi lần này từng dòng chữ trước mắt không còn là lời thoại trong phim, mà là tiếng lòng chân thực non nớt của chính con trai. Bức thư được viết bằng bút chì màu, đôi chỗ nét chữ siêu vẹo, nhưng từng câu từng chữ lại đong đầy tình cảm. Mẹ ơi, con nhớ mẹ nhiều lắm, con biết mẹ bận làm việc, nhưng con chỉ muốn mẹ ăn nhiều cơm, ngủ nhiều hơn một chút, đừng gầy đi nữa. Mẹ có biết không, con nhìn thấy mẹ trên tivi, mẹ đẹp lắm, nhưng con sợ mẹ mệt. Con mong mẹ có thể ở bên con nhiều hơn, con yêu mẹ. Chỉ vài dòng ngắn ngủi thôi, nhưng trái tim Triệu Lệ Dĩnh như bị bóp nghẹt. Cô ngồi lặng đi, nước mắt rơi xuống làm nhòe cả nét chữ nguệch ngoạc. Cô không ngờ rằng, trong suy nghĩ non nớt của một đứa trẻ, con trai lại có thể quan tâm đến mẹ bằng một tình yêu thương sâu sắc đến vậy. Khoảnh khắc ấy, những ký ức về chặng đường làm mẹ ùa về trong tâm trí. Ngày cô bế con lần đầu tiên trong vòng tay, sự run rẩy của một người mẹ lần đầu làm mẹ. Ngày con tập đi, ngã xuống nhưng kiên cường đứng dậy. Ngày con gọi tiếng mẹ đầu tiên, giọng trong trẻo vang lên như khắc sâu vào tim. Tất cả như một thước phim quay chậm, khiến Triệu Lệ Dĩnh không thể kìm nén nỗi xúc động. Bức thư không chỉ là lời nhắn gửi yêu thương mà còn là một tấm gương phản chiếu những thiếu vắng, những khoảng trống mà cậu bé cảm nhận khi cha mẹ không còn sống chung. Dù tuổi còn nhỏ, nhưng con trai đã biết cách biểu đạt nỗi nhớ, sự mong muốn được gần gũi mẹ nhiều hơn. Chính điều này đã khiến Triệu Lệ Dĩnh càng day dứt hơn. Không lâu sau, trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi về việc cân bằng giữa công việc và gia đình, Triệu Lệ Dĩnh đã nghẹn ngào thừa nhận, tôi biết mình không thể bù đắp hết cho con, có những khoảng thời gian tôi vắng mặt, không thể bên con. Nhưng khi đọc lá thư đó, tôi hiểu rằng mình cần phải sống chậm lại một chút, dành nhiều thời gian hơn để làm một người mẹ, trước khi làm một diễn viên. Điều khiến câu chuyện càng thêm xúc động chính là phản ứng của Phùng Thiệu Phong. Dù đã ly hôn, nhưng khi nghe tin con trai viết thư cho mẹ, anh đã lặng người hồi lâu. Một người bạn thân tiết lộ rằng, Phùng Thiệu Phong từng thì thầm trong đêm khuya, tôi hối hận vì không thể cho con một mái ấm trọn vẹn. Nhìn con nhớ mẹ như vậy, tôi thấy mình đã thất bại trong vai trò của một người chồng. Khoảnh khắc ấy, khán giả mới thực sự nhận ra, ly hôn có thể chấm dứt một mối quan hệ vợ chồng, nhưng không thể xóa bỏ sợi dây gắn kết máu thịt giữa cha mẹ và con cái. Con trai chính là chiếc cầu nối vô hình, là tình yêu chung không thể chia cắt. Sau bức thư ấy, Triệu Lệ Dĩnh dường như thay đổi. Cô bắt đầu sắp xếp lịch trình để dành nhiều thời gian hơn cho con trai. Những hình ảnh hiếm hoi ghi lại cảnh cô đưa con đi dạo trong công viên, tay trong tay, nụ cười rạng rỡ của con và ánh mắt dịu dàng của mẹ, đã khiến cư dân mạng xúc động. Nhiều người hâm mộ còn để lại bình luận, hóa ra, điều hạnh phúc nhất đối với Triệu Lệ Dĩnh không phải là giải thưởng, không phải là vai diễn, mà chính là giây phút cô được nghe con trai gọi mẹ và nhận lá thư bé nhỏ ấy. Đối với Phùng Thiệu Phong, anh vẫn lặng lẽ đồng hành bên con theo cách riêng của mình. Có lần, cánh truyền thông bắt gặp anh cùng con trai xuất hiện trong một hiệu sách chọn mua truyện tranh và sách thiếu nhi. Người ta kể rằng, trong lúc con trai mải mê chọn sách, anh lặng nhìn, khóe mắt ánh lên sự trìu mến, và khi được hỏi về Triệu Lệ Dĩnh, anh chỉ mỉm cười, cô ấy là một người mẹ tuyệt vời. Bức thư của cậu bé không chỉ làm rung động trái tim của Triệu Lệ Dĩnh mà còn khiến khán giả nhìn nhận rõ hơn về sức mạnh của tình mẫu tử. Trong nhịp sống hối hả, nơi danh vọng và sự nghiệp có thể chiếm trọn thời gian, thì tình yêu của con trẻ lại nhắc nhở người lớn về điều giản dị nhất, gia đình chính là nơi quan trọng nhất. Câu chuyện về Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào đọc lá thư con trai viết tặng sẽ mãi là một kỷ niệm đẹp, một minh chứng rằng, dù cuộc đời có nhiều biến cố, nhưng tình cảm của mẹ và con, của cha và con, vẫn là sợi dây bền chặt nhất, thiêng liêng nhất mà không điều gì có thể thay thế.